Chào cô bác anh chị và các bạn. Ngon như là dưa cải xanh mà lại rẻ tiền nữa. Với cách muối theo kiểu lên men tự nhiên, hôm nay Bình Khuyên chia sẻ mình muối dưa chua với lại cải thảo thay cho cải xanh, bởi vì cải xanh không phải lúc nào cũng có. Ngon và để được lâu. Vài kinh nghiệm đó là đầu tiên mình chọn cái cải thảo đừng có bị dập. Là tốt nhất là mình mua cái loại mà có cái lá xanh xanh á, muối lên nó vàng giống như là dưa cải sậy muối chua gì đó. Mình có hành tím. Hành tím ở đây siêu to khổng lồ, hoặc là hành lá. Để muối dưa thơm ngon, anh chị và các bạn nên lấy đường thẻ hoặc là đường cát vàng, tức là đường mía, và muối hột hay là muối biển thay cho muối bọt. Tuy nhiên nếu không có thì cũng có thể sử dụng muối bọt và đường cát trắng được luôn. Mình có 2,7 kg cải thảo đã rửa sạch sẽ. Nếu mình cho nhiều muối quá là nó sẽ bị mặn, thì nó sẽ lâu chua. Và nếu cho nhiều đường quá thì cải sẽ bị nhớt. Khi mình cho nhiều đường thì cải nó sẽ có màu vàng đẹp. Mình nấu 4 lít nước, tức là 16 cups, là 16 cái chén ăn cơm. Mình lấy 130 g muối cho 4 lít nước. Một cái cục đường vậy, khoảng 60 g. Rồi mình chặt ra cho nó dễ tan. Cho vô nước nấu. Mình sẽ nấu cho sôi. Trong lúc này mình sẽ cắt hành. Cải mình rửa ra mình để ráo. Mình lấy khoảng 300 g hành. Với lại một bó hành lá. Hành này mình cắt khúc khoảng 5 cm. Rồi mình nấu cho đến khi nào nhìn thấy nó sôi sôi sủi tăm, tức là nó có những cái bong bóng sủi từ dưới lên nè, để gần cho anh chị và các bạn nhìn thấy. Đó, nó sủi sủi tăm như vậy đó, tức là cái nước này đã đạt khoảng 80 độ C. Lúc này mình tắt lửa. Không cần phải để sôi sùng sục, bởi vì mình để sôi sùng sục đó là cải nó dễ bị chín, nó sẽ bị nhũn đó. Còn nếu như mà không nóng á, thì cái cải nó khó chua. Rồi cho hết cải vô. Cái cọng mình cho xuống trước. Nhúng cải vô mình để trong vòng khoảng 5 phút cho nó chìm ở trong nước. Anh chị và các bạn thấy cái cải nó mềm nè. Khi lấy đũa đụng vô thấy mềm á, vớt ra cho cái dụng cụ nó lớn hơn để mình trụng hết. Rồi mình nấu lên một chút xíu để cho nước nóng trở lại. Rồi tắt lửa, cho tiếp tục trụng cho hết luôn. Mình lấy cái vá ấn xuống cho nó chìm ở trong nước. Rồi tiếp tục mình vớt ra. Thì theo anh chị và các bạn thích cắt vừa ăn hoặc là mình để nguyên một tàu lá luôn. Nếu cắt thì bây giờ mình mới cắt, sẽ giúp cho cải không có bị dập. Củ hành mình cũng cho vô luôn. Cái này mình chỉ cho vô, không cần nấu nước lại. Thường là mình khuyên hay cắt khoảng 3-4 cm cho dễ ăn. Cái da nó cũng còn nóng lắm á. Cải cũng cắt xong mình vớt hành cho ra, chung vô thau nè. Sau đó mình sẽ trộn hành chung với lại cải cho đều. Sau khi mình để ở đây, anh chị và các bạn để cái ngón tay vô, mình đếm từ 1 cho đến 10 hoặc là 1 cho đến 15 mà mình còn chịu được á, thì lúc đó mình cho cải vô. Nếu mà nóng quá thì mình chờ cho nó hơi nguội chút xíu. Mình cho hết vô cải.
cho ngập nước luôn. Lấy cái dĩa sạch mình thả lên cho cải nó chìm xuống. Rồi lấy ni lông folie hoặc là cái gì đó kín kín mình đậy lại. Kiếm chỗ ấm mình để vô. Chờ cho lên men chua. Mùa hè thì thường khoảng 2 hoặc là tối đa là 3 ngày. Còn mùa đông thì nó khoảng 3 hoặc là 5 ngày. Mình nên để chỗ lò sưởi để nó ấm thì nó nhanh lên men hơn. Thường là mình khuyên sẽ để vô lò nướng và không mở lò cho nó ấm nè. Sau khi muối được 2 ngày, thơm lắm luôn cô bác anh chị và các bạn ơi. Khi nó chua thì mình sẽ nhìn thấy cái nước nó đục đục giống như là nước vo gạo vậy đó. Và không bị nhớt. Nếu mà bị nhớt là hư. Ở đây là cái nước chảy từ vòi ra là uống được luôn. Nếu mà ở nơi nước mà uống không được thì sau khi mình nhúng cải xong, cô bác anh chị và các bạn sẽ nấu cho sôi cái nước đó lên. Rồi mình chờ cho nó nguội xuống khoảng 50 hoặc là 60 độ C. Rồi sau đó mình mới đổ vào cải. Thì như vậy cái dưa cải của mình là muối lúc nào cũng thành công hết và ngon. Sau khi cải chua rồi thì bây giờ mình sẽ đi nấu nước. Lẽ ra là ăn được luôn rồi, nhưng mà anh chị và các bạn làm thêm cái bước này. Mình cho vô hũ keo thì nó sẽ ngon lắm. Ở đây là 2 lít nước, 1 muỗng canh muối, 1 miếng đường thẻ khoảng 60g. Mình cũng chặt nhỏ. Rồi cho vô nước luôn. Nấu cho sôi và chờ tan đường. Đường tỏi thì tùy theo anh chị và các bạn thích bao nhiêu thì mình sẽ cho. Nếu ăn được cay thì anh chị và các bạn mình lấy cái ớt cay. Còn cái ớt này nó hơi the the chứ xí xì à. Rồi mình cắt lát ra. Tỏi thì mình cắt lát. Sau khi nấu sôi, anh chị và các bạn sẽ trụng nhanh tỏi như vậy nè. Rồi nhúng lắc cho đều. Rồi cho ra đây. Ớt cũng vậy luôn, trụng nhanh thôi, đừng trụng lâu quá nó mềm. Chủ yếu là tiệt trùng. Chờ cho nước sôi lại thì mình tắt bếp luôn và chờ cho thiệt nguội luôn, tức là nó nguội ngắt luôn á. Vậy cái này mình cũng chờ cho thiệt nguội nha. Trước đây mình khuyên có nghe nói là những ngày chị em mình đến tháng đó thì không nên muối dưa, bởi vì muối dưa sẽ hư. Nhưng mà thực ra mình khuyên muối bình thường không hư gì hết, miễn là trong lúc mình làm là tất cả đều phải sạch, như là nước phải chín kỹ nè. Tất cả cái này không có được nước, mình trụng hoặc là phơi nắng. Dụng cụ như là hũ thủy tinh cũng đều phải sạch sẽ tiệt trùng. Cô bác anh chị và các bạn nào có gặp trường hợp này thì có thể để lại bình luận bên dưới cho mình khuyên biết nha. Bây giờ mình sẽ đổ hết cái nước này ra. Sau đó mình xóc đều lên. Cái hành tím sau 2 ngày nó trắng ra như vậy nè, không có còn tím nữa đó, tức là dưa đã chua đủ. Sau khi trộn đều xong, mình cho vô hũ. Chỉ có muối với đường thôi, nên men lactic á. Sau đó thì mình đổ hết cái nước ở trong hũ ra. Nồi nước thiệt nguội mình mới chế, cho nó ngập lên luôn. Sau đó mình đậy kính nắp lại và có thể để bên ngoài qua 2-3 ngày mình ăn là ngon nhất, cho nó chua lên. Có thể làm quanh năm, không cần phải để Tết. Thay cho cải xanh, cải thảo mình ăn cũng ngon như cải xanh vậy đó. Ăn các món thịt luộc, thịt kho, cá chiên, cá kho mà không có cải chua là nó cũng mất ngon, nhất là cuốn thịt luộc. Cô bác anh chị và các bạn có thể làm cho gia đình hoặc là mang biếu tặng người thân họ hàng. Với dưa chua làm theo cách lên men tự nhiên này thì khi cô bác anh chị và các bạn thấy nó chua đủ là lúc mình nghiêng ra mình thấy nó có những cái bọt bong bóng nè, nó chạy từ dưới lên nè, là như vậy ngon lắm luôn rồi đó.
Đó, nó sữa sữa bong bóng như nè, là chua đủ và ngon. Để cho nó ngừng chua, bây giờ mình cho vô trong tủ lạnh nha, chứ không để bên ngoài nó chua nhiều quá thì ăn nó không có ngon. Nếu mà để chua thiệt nhiều thì để dành kho cá hoặc là nấu canh chua. Và giá của mình đây, mùa hè thì chỉ cần có 2 ngày thôi và mình khuyên được quá chừng giá. Cô bác anh chị và các bạn muốn làm giá thì coi lại cái video hôm trước mình khuyên có chia sẻ để mình làm ra giá vừa rẻ vừa ngon. Nói chung là ở bên này cái gì cũng tự làm hết. Ngon nữa đó là mình trộn với lại giá. Giá này mình rửa sạch xong rồi quay cho nó khô ráo. Anh chị và các bạn nhìn thấy ngon chưa? Có thể cho vô hộp hoặc là hũ thủy tinh để dành trong tủ lạnh, để khi nào cần ăn là có liền luôn. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn có dưa cải thảo muối chua để mình ăn quanh năm, không cần để Tết. Và nhớ để lại bình luận cho Vành Khuyên biết cảm nhận về món ăn này như thế nào. Xin chào, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Và thịt kho, chân giò kho. Và thêm một tô thịt kho hay là chân giò heo kho nữa.